Thì hiện tại là Mỹ Duyên đang đứng tại tổ hợp The Range Hồ Tràm Street 164 hecta. Thì đây là một khu phức hợp nghỉ dưỡng, vui chơi và giải trí lớn bậc nhất tại khu Đông Nam Á. Ở đây sẽ có hai tiện ích nổi bật, đó chính là casino và sân golf The Block 18 lỗ đã thu hút rất là nhiều khách hàng VIP trong nước và quốc tế về đây. Thì trước đây khi mà họ lưu trú và nghỉ dưỡng tại The Range thì chỉ có hai sự lựa chọn, đó chính là khách sạn Intercontinental và khách sạn Holiday Inn. Thì cho đến tháng 8 năm 2023, khi mà 46 căn villa tại Isora Hồ Tràm giai đoạn 1 đưa vào vận hành thì đã đem đến nhiều sự lựa chọn hơn cho tệp khách hàng này. Thì hôm nay Mỹ Duyên xin mời mọi người cùng Mỹ Duyên tham quan một căn beachfront tại Isora giai đoạn 1 xem là có điểm gì đặc biệt nhé. Let's go! Đây là một căn villa 3 phòng ngủ trực diện biển. Thì số lượng căn này ở đây rất là giới hạn luôn anh chị, chỉ có 8 căn mà thôi. Thì đầu tiên Mỹ Duyên xin giới thiệu đến anh chị đó chính là không gian bếp. Ở đây mặc dù là một căn villa nghỉ dưỡng, nó sẽ không quá tập trung vào việc nấu nướng và bếp núc. Tuy nhiên thì Duyên thấy là không gian bếp ở đây rất là mở, rộng rãi và thoải mái. Thì những nhóm khách mà gia đình và bạn bè khi mà có tiệc thì có thể cùng nhau nhiều người nấu nướng ở đây, nhưng mà vẫn giữ được sự kết nối với những thành viên còn lại trong gia đình. Và bên đây là bàn ăn rất là lớn nè ha. Thì ở đây căn villa này sẽ được bàn giao full nội thất theo tiêu chuẩn của Fusion. Duyên thấy là không gian ở đây là một không gian mở, rất là nhiều ánh sáng và thoải mái. Một bên là không gian hồ bơi, còn bên đây là không gian của khu vực vườn. Trung tâm của phòng khách đây chính là một bộ sofa cỡ lớn có thể ngồi lên tới 10 người. Ở dưới tầng trệt của căn villa này, từ không gian bếp, bàn ăn cho đến phòng khách và hồ bơi đều có tính kết nối, tạo nên một không gian mở thì sẽ rất là phù hợp cho những buổi tiệc thân mật cùng gia đình hoặc là bạn bè. Rồi, xin mời mọi người cùng Duyên đi theo khu vực hồ bơi nha. Và bên ngoài đây là khu vực vườn và hồ bơi. Với hồ bơi là tầm nhìn vô cực về phía biển. Thì Duyên thấy là ở đây có thiết kế làm giật cách hẳn luôn, tách biệt hoàn toàn không gian của căn villa so với phần bãi biển chung ở phía trước. Thì cái điều này giúp hạn chế được cái tầm nhìn của những chủ nhân căn villa khác hoặc là những khách du lịch ở Isora 1. Mà có một điểm rất là hay, đó chính là diện tích phần đất của khu vườn này nó sẽ không thuộc cái quyền sở hữu của căn villa, nhưng mà với đặc trưng là thiết kế khép kín và rất là riêng tư, nên mặc định là khu vườn này nó sẽ thuộc quyền sử dụng của chủ nhân căn villa beachfront. Thì mọi người có thể nhìn thấy bên kia đó là khách sạn Intercon và khách sạn Holiday Inn. Thì về đẳng cấp thì mọi người có thể yên tâm, đó chính là ở đây sẽ có những cái dịch vụ rất là xứng tầm như là casino, sân golf, quán bar và hàng chục những cái tiện ích khác. Ngoài không gian của khu vực phòng khách, bếp, hồ bơi và sân vườn, mà khi nhắc đến một căn villa nghỉ dưỡng thì Duyên tin chắc rằng tất cả anh chị đều quan tâm đến phòng ngủ. Bởi vì Duyên nghĩ rằng là nhiều người khi mà đi nghỉ dưỡng cũng chỉ muốn là có một giấc ngủ thiệt ngon. Rồi, xin mời mọi người cùng Duyên tham quan phòng ngủ đầu tiên nha. Đây là không gian của phòng ngủ master. Thì tất cả những gì anh chị thấy trong căn phòng này đều sẽ được bàn giao full nội thất y chang như vậy. Và có một điểm như thấy rất là hay ha, họ bố trí cái giường này khá là hợp lý nè. Anh chị biết sao không? Thì khi mà mình nằm trên đây là mình có thể thấy biển và hồ bơi rồi nè, một cảm giác rất là sướng luôn. Đối với Duyên thì Duyên có thể ngủ cả ngày ở đây cũng được. Bên trong đây là khu vực phòng tắm nè.
Không gian cũng rất là rộng rãi, thoải mái, đậm chất nghỉ dưỡng. Có cái bồn tắm nằm thiệt là to, 2 bồn rửa, và ở đây họ sẽ có một cái phần toilet riêng và phòng tắm đứng riêng. Rồi, xin mời mọi người cùng Duyên tham quan khu vực tầng ở trên nha. Nhưng mà trước tiên thì ở đây họ thiết kế một cái khu vực cầu thang với phần giếng trời rất là sáng luôn. Thì hiện tại là họ không có bật đèn gì hết, nhưng mà vẫn đảm bảo là nguyên một căn villa mình buổi sáng lúc nào cũng ngập tràn ánh nắng hết. Ở trên đây thì họ sẽ thiết kế là bố trí 2 phòng với 2 toilet riêng biệt. Thì xin mời mọi người cùng Duyên tham quan phòng ngủ đầu tiên nha. Và đây, không gian của phòng này thì Duyên thấy cũng tương đối giống với phòng ngủ master bên dưới đất. Tuy nhiên thì nó sẽ không có bồn tắm nằm mà thôi. Rồi, xin mời mọi người đi tham quan khu vực ngoài ban công nè. Không biết mọi người nghĩ sao, nhưng mà cảm nhận của Duyên thì Duyên lại thích cái phòng này hơn. Mặc dù là nó sẽ không có tính kết nối liền trực tiếp với cái hồ bơi, nhưng mà vẫn đảm bảo được tầm view về biển rất là mát. Và trên đây là có một không gian ban công rộng nè. Vào buổi sáng mình có thể uống cà phê chill chill, ngắm biển rất là thoải mái ha. Rồi, xin mời mọi người cùng Mỹ Duyên tham quan phòng ngủ master cuối cùng nha. Khi nhìn vào căn phòng này thì Duyên cảm giác được cái không gian rất là riêng tư. Mọi người biết làm sao không? Tại vì khi nhìn thẳng vào trong thì không thấy được cái giường phòng ngủ master. Thì đầu tiên vào trong đây thì sẽ có khu vực của toilet, sẽ có bồn tắm nằm, bởi vì đây là phòng master mà. Vào trong đây thì có một cái điểm khác biệt so với những căn phòng khác, đó chính là họ sẽ bố trí thêm một cái bộ sofa. Ở đây thì phòng này sẽ có thêm một cái ban công, tuy là nó sẽ nhỏ hơn so với ban công của phòng bên cạnh một chút xíu, nhưng mà chúng ta ra khám phá xem có điểm gì hay ho không ta. Nhưng mà phòng này là một cái phòng sát biển nhất của căn villa này rồi đó anh chị. Buổi trưa nắng nhưng mà gió rất là lồng lộng luôn ha. Vậy là Duyên vừa giới thiệu đó anh chị một căn beachfront villa tại Isara giai đoạn 1. Thì hiện tại là giá cho thuê phòng của căn villa này vào dịp cuối tuần thì nó rơi vào khoảng tầm 22 đến 24 triệu. Anh chị có thể book phòng trên những cái ứng dụng booking. Còn về giá mua thì hiện tại là tất cả các căn villa Isara 1 đã bán hết rồi. Nếu anh chị quan tâm muốn sở hữu thì mình có thể lựa chọn bên Isara 2. Thì bên đó sẽ có những điểm khác biệt, đó là phần diện tích villa sẽ có size to hơn, nhỏ nhất từ 300 cho đến hơn 550 m2 bên đó. Thì diện tích to hơn anh chị đổi lại mình sẽ có được cái diện tích tiện ích lớn hơn, như là hồ bơi rộng hơn 10 m2, phòng khách lớn hơn, phòng ngủ lớn hơn, và đặc biệt là thiết kế sẽ full nội thất đẳng cấp 5 sao, nhỉnh hơn so với Isara 1. Và một điểm rất là quan trọng mà Duyên muốn nhắc tới đó chính là chính sách bán hàng của Isara 2 đang cực kỳ tốt luôn anh chị. Với là thanh toán kéo dài từ 2 năm, 3 năm, 5 năm và lên tới 7 năm luôn. Thì tùy theo anh chị lựa chọn là thanh toán nào, càng ngắn thì mình sẽ được chiết khấu càng nhiều, lên tới 18%. Thì anh chị muốn tham quan thực tế và cần thêm thông tin chi tiết có thể liên hệ với Mỹ Duyên nha. Mỹ Duyên xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.